Thưa quý vị và các bạn, lễ kỷ niệm 50 năm thống nhất diễn ra với lực lượng diễu binh tiến qua biển người, trực thăng kéo cờ và tiêm kích thả bẫy nhiệt trên bầu trời, cùng lần đầu tham dự của quân đội Trung Quốc, Lào, Campuchia. 신사숙녀 여러분, 통일 50주년 기념식이 인파 속을 행진하는 군악대, 깃발을 개양하는 헬리콥터, 하늘의 열차 폐막을 투하하는 전투기 등 화려한 행사와 함께 거행되었으며 중국, 라오스, 캄보디아 군이 처음으로 참가했습니다. Sáng ngày 30 tháng 4, lễ diễu binh, diễu hành kỷ niệm 50 năm ngày giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước được tổ chức với sự tham gia của hơn 13.000 người. Diễu binh, diễu hành, 6.000 khách mời cùng hàng trăm nghìn người dân theo dõi ở các tuyến đường. Đây là sự kiện chính thức và quan trọng nhất trong chuỗi hoạt động kỷ niệm 50 thống nhất đất nước và cũng là sự kiện có quy mô lớn nhất từ trước đến nay tại thành phố Hồ Chí Minh. So với lễ kỷ niệm 40 năm ngày giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước vào năm 2015, lần này số lượng người tham gia diễu binh, diễu hành gấp đôi, thời điểm đó lực lượng này hơn 6.000 người. Tham dự buổi lễ có Tổng Bí thư Tô Lâm, Chủ tịch nước Lương Cường, Thủ tướng Phạm Minh Chính, Chủ tịch Quốc hội Trần Thanh Mẫn và các lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Quốc hội, bộ, ngành, địa phương. 4월 30일 오전 13,000명 열병식 및 행진 참가자, 과 6,000명의 하객, 그리고 거리에서 관람한 수십만 명의 시민들이 참여한 가운데 남베트남 해방 및 국가통일 50주년 기념 퍼레이드와 행진이 열렸습니다. 이 행사는 국가통일 50주년 기념 행사 중 가장 공식적이고 중요한 행사였으며 호찌민시에서 개최된 역대 최대 규모의 행사였습니다. 2015년 남베트남 해방 및 국가통일 40주년 기념 행사와 비교하면 이번 퍼레이드와 행진 참가자 수는 2배 이상 증가한 6,000명을 넘어섰습니다. 이날 행사에는 토람 당 총서기, 르엉꾸엉 국가주석, 판민진 총리, 쩐탄만 국회의장을 비롯해 당, 국가, 국회, 각 부처, 부문, 지방정부의 지도자 및 전직 지도자들이 참석했다. Lễ kỷ niệm cũng có sự tham gia của lãnh đạo nhiều nước, các chính đảng và khách quốc tế, gồm Chủ tịch nước Lào Thonglun Sisulit, Chủ tịch Đảng Nhân dân Campuchia, CPP, Hun Sen, Phó Chủ tịch nước Cuba Salvador Vandes Mesa, đại diện cho các chính đảng các nước, trưởng đoàn Trung Quốc, Mông Cổ, Nhật Bản, Cộng hòa Dominica, Pháp, Nga, Malaysia, Mỹ, Venezuela, Mexico. Trước đó, các buổi tập luyện, sơ duyệt, tổng duyệt đã liên tục diễn ra luôn thu hút đông đảo người dân theo dõi, song sức hút của buổi lễ chính thức sáng nay không hề giảm. Để đảm bảo an ninh, trật tự cho lễ kỷ niệm, hàng loạt tuyến đường cấm xe, người không có nhiệm vụ, song người dân không ngại đi bộ nhiều cây số hoặc ngủ qua đêm để xem lễ kỷ niệm vào sáng nay. 이번 추모식에는 통룬 시술릿 라오스 대통령, 훈센 캄보디아 인민당, CPP, 총재, 살바도르 발데스 메사 쿠바 부통령을 비롯한 여러 국가 지도자, 정당 대표, 그리고 국제 귀빈들이 참석했습니다. 정당 대표단으로는 중국, 몽골, 일본, 도미니카 공화국, 프랑스, 러시아, 말레이시아, 미국, 베네수엘라, 멕시코 등이 참석했습니다. 앞서 진행된 리허설과 최종 리허설에도 많은 인파가 몰렸지만 오늘 아침 공식 추모식의 열기는 그에 못지 않았습니다. 행사 진행을 위해 차량과 허가받지 않은 사람들의 통행이 통제되었음에도 불구하고 많은 사람들이 수 킬로미터를 걸어오거나 밤을 새워가며 추모식을 지켜봤습니다. Từ chiều hôm trước, người dân đã tập trung về các tuyến đường trung tâm nơi có khối diễu binh, diễu hành đi qua rừng lợi, giữ chỗ, nghỉ qua đêm. Lúc 23 giờ ngày 29 tháng 4, tức 8 tiếng trước giờ diễn ra lễ chính thức, hàng nghìn người đã tập trung tại bến Bạch Đằng chờ xem diễu binh. Liên tục sau đó, do người đổ về ngày càng đông, biển người, xe kẹt cứng kéo dài hàng km, đặc biệt khu vực Nguyễn Huệ, chân cầu Ba Son, đường Tôn Đức Thắng. Hai bên đường, người dân ngồi, nằm chờ xem diễu binh từ đêm, khiến đường kẹt cứng. Nhiều trục đường không còn một chỗ trống. Sáng sớm nay, bến Bạch Đằng đông nghịt người dân, xe chở các đoàn diễu binh phải nhích từng chút một để vào khu vực lễ đài trên đường Lê Duẩn cách đó 2 km. Cảnh sát giao thông và lực lượng phải hỗ trợ. Dù trước đó đã 3 lần xem hợp luyện. Tổng duyệt xong từ 2 giờ sáng nay, Chi Thanh Bình ở quận 7 đã có mặt ở khu vực khán đài để theo dõi lễ kỷ niệm sáng ngày 30 tháng 4.
theo chỉ bình, được trực tiếp xem lễ kỷ niệm, diễu binh, diễu hành là vinh dự lớn lao nên không bỏ sót buổi nào. Ngoài 300 cựu chiến binh ngồi dự ở khán đài, nhiều cựu chiến theo dõi diễu binh, diễu hành dọc các tuyến đường, tại các điểm cầu. Tại điểm cầu Gia Lai, cựu binh Lê Văn Cứ xúc động nói cảm thấy may mắn vì mình vẫn còn sống qua cuộc chiến tranh và lúc này ông nhớ đến đồng đội của mình. 전날 오후부터 사람들은 퍼레이드가 지나갈 중심가에 모여 텐트를 치고 자리를 맡아 밤을 지새웠습니다. 4월 29일 밤 11시, 공식 행사 8시간 전 수천 명의 사람들이 퍼레이드를 보기 위해 바흐당 부두에 모였습니다. 인파는 계속해서 늘어나면서 특히 응우옌후의 지역, 바선다리 기슭, 톤득탕 거리에서 수 킬로미터에 달하는 교통체증이 발생했습니다. 사람들은 전날 밤부터 퍼레이드를 보기 위해 도로 양쪽에 앉거나 누워 있었고, 이로 인해 심각한 교통 혼잡이 초래되었습니다. 많은 주요 도로가 완전히 막혔습니다. 오늘 아침 일찍. 바흐당 부두는 인파로 가득 차 있었습니다. 퍼레이드 참가 차량들은 2km 떨어진 레두안 거리의 행사장으로 이동하기 위해 경찰을 비롯한 관계자들의 도움을 받아야 할 정도로 비좁은 공간에서 서행해야 했습니다. 7군에 거주하는 탄빈 씨는 리허설과 최종 리허설을 3번이나 지켜봤음에도 불구하고 4월 30일 아침 추모식을 직접 보기 위해 새벽 2시부터 관람석에 자리를 잡았습니다. 탄빈 씨는 추모식과 퍼레이드, 행진을 직접 볼 수 있는 것은 큰 영광이라며 단 한순간도 놓치지 않았다고 말했습니다. 관람석에 앉은 300여 명의 참전용사 외에도 많은 참전용사들이 행렬 경로와 여러 관람 지점에서 퍼레이드와 행진을 지켜봤습니다. 지아라이 관람 지점에 있던 레반꾸 참전용사는 전쟁에서 살아남은 것이 얼마나 다행인지 생각하며 감격에 젖어 전우들을 떠올렸습니다. Anh Bu Berto, phóng viên đài truyền hình ABC của Australia, cho biết đã tới thành phố Hồ Chí Minh từ văn phòng đại diện ở Jakarta, Indonesia từ 4 ngày trước để chuẩn bị tác nghiệp buổi diễu binh. Tôi thấy bầu không khí thật tuyệt vời. Rất đông người dân đã đến từ sớm, anh Bu nói. 7 giờ 15 phút, Tổng bí thư Tô Lâm đọc diễn văn kỷ niệm 50 năm giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước, khẳng định với chủ trương khép lại quá khứ, tôn trọng khác biệt, hướng tới tương lai, toàn đảng, toàn dân và toàn quân cùng ra sức phấn đấu xây dựng một nước Việt Nam hòa bình, thống nhất, hạnh phúc, giàu mạnh và phát triển. Theo Tổng bí thư, 5 tháng sẽ trôi qua, nhưng thắng lợi của nhân dân ta trong sự nghiệp kháng chiến chống Mỹ cứu nước mãi mãi được ghi vào lịch sử dân tộc như biểu tượng sáng ngời của chủ nghĩa anh hùng cách mạng, là thắng lợi của chính nghĩa, thắng lợi của bản lĩnh, khí phách và trí tuệ Việt Nam, của lòng yêu nước nồng nàn, khát vọng độc lập, tự do và thống nhất non sông, với chân lý nước Việt Nam là một, dân tộc Việt Nam là một. 호주 ABC 방송의 기자 빌 버틀스는 열병식 취재를 위해 인도네시아 자카르타에 있는 대표 사무소에서 호치민시에 4일 전에 도착했다고 말했다. 분위기가 정말 환상적이었습니다. 많은 사람들이 일찍 도착했더군요이라고 빌은 말했다. 오전 7시 15분, 토람 총서기는 남한 해방과 통일 50주년을 기념하는 연설을 통해 과거를 청산하고 서로의 차이를 존중하며 미래를 바라보는 원칙 아래 당과 인민, 군대 전체가 평화롭고 통일되고 행복하며 번영하고 발전된 베트남을 건설하기 위해 함께 노력할 것이라고 강조했다. 총서기는 시간이 흐르겠지만 미합 중국에 맞선 우리 인민의 항일 전쟁 승리는 혁명적 영웅주의에 빛나는 상징이자 정의의 승리, 베트남인의 용기와 정신, 지혜의 승리로 영원히 국가 역사에 기록될 것이라고 강조했다. 열렬한 애국심과 독립, 자유, 그리고 국가적 단결에 대한 열망에 이끌려 베트남은 하나의 국가이고 베트남 국민은 하나의 민족이다라는 진리에 따라 움직였다. Sau 50 năm thống nhất đất nước, gần 40 năm thực hiện công cuộc đổi mới, đất nước đã vượt qua nhiều khó khăn để có được vị thế như hôm nay. Quy mô nền kinh tế năm 2024 đứng thứ 32 thế giới và nằm trong nhóm 20 nền kinh tế hàng đầu về thương mại và thu hút đầu tư nước ngoài. Đời sống của người dân được cải thiện rõ rệt, tỷ lệ hộ nghèo giảm mạnh, hiện chỉ còn 1,93% so với mức hơn 60% năm 1986. Quan hệ đối ngoại được mở rộng. Đến nay Việt Nam đã có quan hệ ngoại giao với 194 nước là thành viên Liên Hợp Quốc, xây dựng các mối quan hệ hợp tác, đối tác chiến lược,
đối tác chiến lược toàn diện với tất cả cường quốc trên thế giới, trong đó có Mỹ, và năm 2025 cũng là năm kỷ niệm 30 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam, Mỹ. Theo Tổng Bí thư, đất nước đang đứng trước khởi điểm lịch sử mới để đưa đất nước vươn mình, cất cánh, sánh vai với các cường quốc Nam châu. Để hiện thực hóa khát vọng xây dựng nước Việt Nam hơn 10 ngày nay, cần phải giải phóng toàn bộ sức sản xuất, khơi thông mọi nguồn lực, phát huy mọi tiềm năng, thế mạnh của đất nước để thúc đẩy mạnh mẽ phát triển kinh tế, xã hội, nhận thức sâu sắc sức mạnh vĩ đại không gì sánh nổi của nhân dân và khối đại đoàn kết toàn dân tộc Việt Nam. Chúng ta quán triệt sâu sắc, thực hiện nhất quán quan điểm dân là gốc, con người là trung tâm, là chủ thể, là mục đích của công cuộc xây dựng, phát triển đất nước và bảo vệ Tổ quốc, Tổng Bí thư nói. 국가 통일 50주년과 개혁운동 40여년을 거치며 베트남은 수많은 어려움을 극복하고 현재의 위치에 도달했습니다. 2024년 베트남 경제는 세계 32위를 기록했으며 무역 및 외국인 투자 유치 측면에서는 세계 20대 경제 대국에 속했습니다. 국민 생활 수준 또한 크게 향상되어 빈곤율은 1986년 60% 이상에서 1.93%로 급격히 감소했습니다. 대외 관계 또한 확대되어 현재 베트남은 194개 유엔 회원국과 외교 관계를 맺고 있습니다. 또한 미국을 비롯한 세계 주요 강대국들과 협력 관계, 전략적 동반자 관계, 포괄적 전략적 동반자 관계를 구축해 왔습니다. 2025년은 베트남과 미국의 수교 30주년이 되는 해이기도 합니다. 국제연합혁명수정헌법회의 사무총장은 베트남이 이제 새로운 역사적 도약을 위한 발판을 마련하고 세계 강대국들과 어깨를 나란히 할 것이라고 강조했습니다. 지난 열흘 동안의 베트남이라는 염원을 실현하기 위해서는 모든 생산력을 해방하고 모든 자원을 활용하며 국가의 모든 잠재력과 강점을 발휘하여 사회경제적 발전을 강력하게 추진해야 합니다. 우리는 비할 데 없는 베트남 인민의 힘과 위대한 민족적 단결을 깊이 인식하고 있으며 인민이 기초라는 관점과 인간이 국가 건설, 발전, 수호 사업의 중심이자 주체, 그리고 목적이라는 관점을 철저히 이해하고 일관되게 실천하고 있습니다. 라고 총서기는 말했습니다. Ông yêu cầu phải triển khai mạnh mẽ chính sách hòa hợp, hòa giải dân tộc với tinh thần chúng ta đều mang dòng máu lạc hồng, đều là anh em ruột thịt, như cây một cội, như con một nhà. Tất cả người Việt Nam đều là con dân nước Việt, đều có quyền sống, làm việc, quyền tự do mưu cầu hạnh phúc và yêu thương trên mảnh đất quê hương, đều có quyền và trách nhiệm góp sức xây dựng Tổ quốc. Với chủ trương khép lại quá khứ, tôn trọng khác biệt, hướng tới tương lai, toàn đảng, toàn dân và toàn quân cùng ra sức phấn đấu xây dựng một nước Việt Nam hòa bình, thống nhất, hạnh phúc, giàu mạnh và phát triển. Bài diễn văn của Tổng Bí thư nhận được tràng vỗ tay lớn từ khán đài. Nhiều cựu chiến binh, người dân theo dõi bày tỏ xúc động với tinh thần hòa giải, hòa hợp dân tộc cũng như mục tiêu của Đảng, nhà nước đưa đất nước bước vào kỷ nguyên mới. 8H5, Thượng tướng Nguyễn Văn Nghĩa, Phó Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam điều hành lễ diễu binh, diễu hành. 그는 민족 화해와 화합 정책을 적극적으로 추진할 것을 촉구하며 우리 모두가 같은 혈통을 이어받아 형제자매이며 한 뿌리에서 자란 한 나무처럼 한 가족의 자식처럼 하나임을 강조했습니다. 모든 베트남 국민은 베트남 국민으로서 조국에서 자유롭게 살고 일하고 행복과 사랑을 추구할 권리가 있으며 국가 건설에 기여할 권리와 책임이 있습니다. 과거를 청산하고 차이를 존중하며 미래를 바라보는 원칙에 따라 당과 인민, 그리고 군 전체가 함께 평화롭고 통일되고 행복하고 번영하고 발전된 베트남을 건설하기 위해 노력할 것입니다. 총서기의 연설은 청중들의 우렁찬 박수갈채를 받았습니다. 연설을 들은 많은 참전용사와 시민들은 민족 화해와 화합의 정신, 그리고 당과 국가가 새로운 시대로 나아가도록 이끌어갈 목표에 감격했습니다. 오전 8시 5분, 응우옌 반응이아 중장, 베트남 인민군 총참모부 부참모장, 이 군사 퍼레이드와 행진을 주재했습니다. Sau quân lệnh gióng nhạc nghiêm, lễ diễu binh, diễu hành bắt đầu của Thượng tướng Nghĩa là phần trình diễn được chờ đợi nhất của lễ diễu binh. Diễu hành năm nay là màn trình diễn của máy bay tiêm kích Su-30 Mk2, trực thăng và máy bay huấn luyện chiến đấu Giác 130, dẫn đầu là 10 trực thăng Mi-8T, Mi-17,
Mi 171 bay đội hình 343 kéo cờ đảng. Cờ Tổ quốc cất cánh từ sân bay Biên Hòa vào lúc 7 giờ 30 phút và bắt đầu tiến vào địa phận thành phố Hồ Chí Minh, bay qua vùng trời trung tâm thành phố. Đây là những loại máy bay được sử dụng trong các nhiệm vụ sẵn sàng chiến đấu, vận chuyển quân sự, tìm kiếm cứu nạn và huấn luyện phi công. Tiếp nối, các máy bay huấn luyện chiến đấu Yak 130 đồng loạt bay lượn trên bầu. Đây là dòng phi cơ có khả năng bay trong mọi điều kiện thời tiết, được trang bị vũ khí hiện đại, phục vụ cho việc huấn luyện và trực ban chiến đấu. Điểm nhấn ấn tượng nhất 7 tiêm kích Su-30 Mk2 xuất phát từ sân bay Biên Hòa lúc 7 giờ 30 phút. Khi đến trung tâm thành phố, 3 hộ mang chúa tách nhóm, trao lượn và đồng loạt thả bẫy nhiệt tại khu vực gần Bitexco 68 tầng, tòa nhà cao thứ hai tại thành phố Hồ Chí Minh. Mỗi tiêm kích bắn 48 quả đạn nhíu. Màn trình diễn nhận được sự giao hò, thích thú từ người xem. 응이야 장군의 차렷. 열병식 시작이라는 우렁찬 구호와 함께 올해 열병식에서 가장 기대를 모았던 것은 Su-30MK 이 전투기, 헬리콥터, 그리고 예-130 전투 훈련기의 시범 비행이었습니다. 열병식의 선두에는 당기와 국기를 개양한 Mi-8T, Mi-17, Mi-171 헬리콥터 10대가 343대형으로 비행하며 호치민 시내 상공을 선회했습니다. 오전 7시 30분, 비에노아 공항에서 이륙한 이 헬리콥터들은 전투준비 태세 유지, 군사수송, 수색 및 구조, 조종사 훈련 등 다양한 임무에 사용됩니다. 이어서 예-130 전투 훈련기들이 동시에 상공을 가로질렀습니다. 예-130은 모든 기상 조건에서 비행이 가능하고 최신 무기를 장착한 훈련 및 실전 배치용 항공기입니다. 가장 인상적인 하이라이트는 오전 7시 30분, 비에노아 공항에서 이륙한 Su-30MK 이 전투기 7대의 에어쇼였습니다. 도심에 도착한 킹코브라 전투기 3대는 분리되어 선회한 후 호치민시에서 두 번째로 높은 68층짜리 비텍스코 타워 근처의 열화상 기만기를 동시에 투하했습니다. 각 전투기는 48발의 교란탄을 발사했습니다. 이 에어쇼는 관중들의 환호와 열광적인 반응으로 이어졌습니다. Xét về quy mô, đây là lần đầu tiên có nhiều phương tiện quân sự tham gia trình diễn nhất. Trước đó, các lễ duyệt binh vào tháng 1 năm 1955 nhân dịp kỷ niệm giải phóng thủ đô Hà Nội, tháng 5 năm 1975 giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước và lần thứ ba vào tháng 9 năm 1985 nhân kỷ niệm 40 năm Quốc khánh sử dụng nhiều khí tài, phương tiện quân sự như máy bay, xe tăng, pháo, tên lửa. Sau màn trình diễn của 23 tiêm kích, trực thăng, các khối diễu binh lần lượt tiến vào lễ đài trước hội trường thống nhất, dinh độc lập, trong tiếng vỗ tay. Chào mừng của hàng nghìn người trong khu vực khán đài và cả trăm nghìn người đã chờ đợi xuyên đêm dọc các tuyến phố. Dẫn đầu là khối cờ đảng và cờ Tổ quốc. Tiếp nối là các diễu binh, đại diện cho các đơn vị thuộc Bộ Quốc phòng, Bộ Công an, dân quân tự vệ và lực lượng vũ trang các địa phương. 규모 면에서 볼 때 이처럼 많은 군용 차량이 퍼레이드에 참가한 것은 이번이 처음이었다. 이전에는 1955년 1월 하노이 해방 기념 퍼레이드, 1975년 5월 남한 해방 및 통일 기념 퍼레이드, 그리고 1985년 9월 국경절 40주년 기념 퍼레이드에서 항공기, 탱크, 포병, 미사일 등 대규모 군사 장비와 차량이 동원된 바 있다. 23대의 전투기와 헬리콥터의 에어쇼에 이어 행진 부대들이 차례로 통일전당, 독립궁, 앞 관람석으로 입장하자 관람석에 모인 수천 명의 사람들과 밤새도록 거리에서 기다리던 수십만 명의 사람들의 박수와 환호가 쏟아졌다. 행렬의 선두에는 당기와 국기를 든 부대가 있었고 그 뒤를 이어 국방부, 공안부, 민병대, 지방무장군을 대표하는 부대들이 행진했습니다. Với 12 khối diễu hành do Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh phụ trách, lần đầu tiên có khối tôn vinh các anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, anh hùng lao động và nhân chứng lịch sử tiêu biểu. Người trẻ tuổi nhất này đã 82 tuổi. Và cũng lần đầu trong khối diễu hành có 120 kiều bào tiêu biểu. Đây cũng là lần đầu tiên Việt Nam mời Trung Quốc, Lào và Campuchia cử quân nhân tham gia diễu binh trong một sự kiện chính trị trọng đại. Theo lãnh đạo Bộ Quốc phòng, đây là những bạn bè quốc tế đã dành sự giúp đỡ chí nghĩa, chí tình đối với cách mạng Việt Nam và thể hiện tinh thần hợp tác.
Hữu nghị giữa các quốc gia trong thời đại mới, đoàn diễu binh xuất phát ở giao lộ Lê Duẩn, Nguyễn Bình Khiêm tiến đến hội trường thống nhất, sau đó qua nhiều đường ở quận 1. Thành phố cũng tiếp phát trực tiếp lễ qua 21 màn hình LED lớn lắp trên tuyến đường trung tâm và một số quận để người dân được xem nếu không tiếp cận được các vị trí có đoàn đi qua. 호치민시 인민위원회가 주관하는 12개 열병식 부대 중 이번 부대에는 인민무력 영웅, 노동 영웅, 그리고 모범적인 역사적 인물들을 기리는 부대가 처음으로 포함되었으며 최연소 부대원은 82세였습니다. 또한 열병식에 해외 거주 베트남인 120명이 참여한 것도 이번이 처음입니다. 더불어 베트남이 중국, 라오스, 캄보디아를 주요 정치 행사 열병식에 초청하여 군인을 파견한 것도 이번이 처음입니다. 국방부에 따르면 이들 국가는 베트남 혁명에 진심 어린 지원을 제공한 국제적인 우방국이며 새로운 시대의 국가 간 협력과 우정의 정신을 보여주는 사례입니다. 퍼레이드는 레두안 거리와 응우옌 빈키엠 거리의 교차점에서 시작하여 통일기념관으로 향한 후 일군 여러 거리를 통과했습니다. 시 당국은 퍼레이드 경로에 접근할 수 없는 시민들을 위해 중심거리와 여러 구역에 설치된 21개의 대형 LED 스크린을 통해 행사를 생중계했습니다. Khi các khối diễu binh rẽ ra bốn hướng, đi qua các tuyến đường trung tâm đã nhận được sự chào đón nồng nhiệt của người dân. Diễu binh giữa vòng tay nhân dân, đi giữa nhân dân là những cụm từ được sử dụng nhiều nhất để mô tả cho không khí, cảm xúc khi các khối diễu binh đi qua. Đón đoàn diễu binh ở khu vực gần chợ Bến Thành, Trâm Anh sống ở thành phố Hồ Chí Minh nói đây là Tết thống nhất vui nhất, từng giây, từng khoảnh khắc đều đáng nhớ. Tương tự, cô Vũ Thị Hoàng, từ Vĩnh Phúc vào xem diễu binh và đón đoàn ở nhà hát thành phố, nói cảm giác Tết cũng không vui sướng bằng hôm nay. Mỗi khi thấy các chiến sĩ cô bồi hồi, xúc động và hạnh phúc, cựu chiến binh Cao Thế Bạch từng tham gia chiến dịch Hồ Chí Minh, từ Nghệ An quay lại thành phố sau 50 năm, nói Sài Gòn thay đổi không thể tưởng tượng được. Ông thấy tự hào vì đã đóng góp công sức, một phần xương máu cho thành phố và đất nước được hòa bình, phát triển. 행진하는 부대들이 사방으로 흩어져 중심거리를 행진하자 시민들은 따뜻한 환영을 보냈다. 사람들 사이를 행진한다. 사람들 사이를 걷는다는 행진하는 부대들의 분위기와 감정을 묘사하는데 가장 많이 사용된 표현이었다. 벤탄 시장 근처에서 퍼레이드를 지켜보던 호치민 시민 트라만 씨는 이번 설날은 통일 이후 가장 행복한 설날입니다. 매 순간이 기억에 남습니다. 라고 말했다. 마찬가지로 시립극장에서 퍼레이드를 관람하고 부대에 인사하기 위해 온 빈푹 출신의 부티 호황 씨는 예전 설날도 오늘처럼 즐겁지는 않았습니다. 라고 말했다. 그녀는 군인들을 볼 때마다 향수와 감동, 그리고 행복을 느꼈다고 했다. 호찌민 원정에 참전했고 50년 만에 응해안에서 4.20으로 돌아온 노병가오테 바흐는 4.20은 상상할 수 없을 정도로 변했다고 말했다. 그는 도시와 국가의 평화와 발전에 자신의 노력과 피를 바친 것을 자랑스럽게 여겼다. Để có được phần diễu binh, diễu hành sáng ngày 30 tháng 4, các khối diễu binh đã luyện tập nhiều tháng. Từ giữa tháng 3, các khối đã nhiều lần hợp luyện tại 4 cụm trên khắp cả nước. Đầu tháng 4, các lực lượng di chuyển vào Biên Hòa, Đồng Nai. Tại đây, các khối diễu binh, đội bay tiếp tục luyện tập. Hợp luyện sau đó có 4 lần hợp luyện và tổng duyệt ở trục đường Lê Duẩn, các tuyến trung tâm và hội trường thống nhất. So với 10 năm trước vào dịp kỷ niệm 40 năm thống nhất đất nước, số lượng các buổi hợp luyện nhiều hơn. Điều này giúp cho người dân có cơ hội được xem các lực lượng quân đội, công an, dân quân tự vệ, diễu binh, diễu hành trước khi vào lễ chính thức bị siết chặt an ninh vì lý do an toàn. Sau hơn 2 giờ, tính từ lúc 7 giờ 1 phút, khi 21 loạt đại bác được bắn ở bến Bạch Đằng, lễ kỷ niệm, diễu binh kết thúc, các đoàn đi qua nhiều tuyến đường trung tâm thành phố Hồ Chí Minh, giao lưu với người dân. Đến gần trưa, người dân quyến luyến vẫy cờ, chia tay từng khối diễu binh rời thành phố. Tối nay, tiếp nối chuỗi các sự kiện mừng 50 năm thống nhất đất nước. Thành phố Hồ Chí Minh sẽ bắn pháo hoa tại 30 điểm lúc 21h 21h15. Trong đó có 2 điểm tầm cao tại khu vực đường hầm sông Sài Gòn, thành phố Thủ Đức và đền Bến Dược, huyện Củ Chi. Ngoài ra, 10.500 drone cũng sẽ trình diễn ở khu vực bến Bạch Đằng. 4월 30일 아침 열병식을 위해 각 부대는 수개월간 훈련에 매진했습니다.
3월 중순부터 전국 각지에서 수많은 합동 리허설을 실시했고 4월 초에는 동나이성 비에노아로 이동하여 공군과 함께 훈련 및 합동 리허설을 이어갔습니다. 이후 레두안 거리, 주요 간선도로, 통일기념관 등지에서 4차례의 합동 리허설과 최종 리허설을 진행했습니다. 10년 전 통일 40주년 기념식 때와 비교하면 이번 합동 리허설 횟수는 훨씬 많았습니다. 덕분에 시민들은 삼엄한 경비 속에 진행된 공식 행사에 앞서 군, 경찰, 민병대의 열병식과 행진을 미리 볼 수 있었습니다. 오전 7시 1분, 백당부두에서 21발의 예포 발사를 시작으로 2시간이 넘는 기념 열병식은 막을 내렸습니다. 각 부대는 호치민 시내 중심가를 행진하며 시민들과 소통했습니다. 정오 무렵, 시민들은 깃발을 흔들며 각 부대가 도시를 떠날 때 작별 인사를 건넸습니다. 오늘 저녁, 통일 50주년 기념 행사의 일환으로 호치민시에서는 오후 9시부터 9시 15분까지 30곳에서 불꽃놀이가 펼쳐집니다. 특히 420강 터널 지역, 투득구, 과벤두억 사원, 꾸찌구에서는 고공 불꽃놀이가 선보일 예정입니다. 또한 백당 부두에서는 1,500대의 드론이 화려한 퍼포먼스를 펼칠 것입니다.